Rồi, hello anh em nha. Hôm nay là Quốc Khánh 2 tháng 9 anh em. Em lên cho anh em tiếp tục mở cái Zippo. Đây. 1, 2, 3. Đây để em chờ em tí nha. Em lỡ tay cái này. Rồi anh em xem like cho em xin một lượt đăng ký kênh nha anh em. Nào là đăng ký kênh thì cho em xin một lượt đăng ký kênh ha. Xem like thì tiện tay ấn vào cái nút like anh em. Cho em Thịnh xin một lượt đăng ký kênh. Lộn cho xin một lượt like nha anh em. Cảm ơn em rất là nhiều. Hôm nay cũng lên cho anh em một ít cây để mà sưu tầm mùi thuốc. Rồi, quy tắc giao dịch bên em vẫn như cũ nha anh em, chịu khoan đủ thì em bao ship ha. Ship siêu đây thì cọc giúp em 100.000 em đi hàng ha. Đây. Cây này gì mà ế nè nè. Rẻ mà anh em. Rồi, hôm nay thì lô này như loại xéo nhiều. Lên cho anh em cây này trước đi ha, lên cho anh em cây này trước ha. Rồi lên cho anh em một cây slim ha, slim ven. Cây này sản xuất 504 nha anh em nha. Cây này sản xuất 504, tình trạng đẹp nha anh em, góc cạnh ok nha anh em. Rồi dỡ cục trùng 504 nha anh em, dỡ cục trùng 504, tình trạng zin nha anh em, tình trạng nguyên zin. Tổng thể đẹp. Rồi mẫu số 1. Rồi em Zalo với anh em 350 ha. 350. Rồi mẫu số 2. Em lên cho anh em một cây 1999 chủ đề cà rốt anh em ha. Chủ đề cà rốt. Tình trạng có cắn nhẹ chỗ này ha. Tình trạng rất là đẹp, mạ Niken nha anh em. Mạ Niken rất đẹp luôn. 1999. Rồi gột 2.000 nha anh em, gột 2.000. Đặc biệt cái gột này nó là một đơn thằng A. Rồi tình trạng nguyên zin nha anh em, tình trạng nguyên zin. Ơi phàn anh em ơi. Rồi tình trạng em xin lỗi nha, gấp quá. Bánh xe thai nha anh em, tất cả zin hết, còn lại có bánh xe là bánh xe thai mới.
Cái này đẹp lắm, chú đề cà rốt nè, chú đề cà rốt. Rồi mẫu số mẫu số 2. $500 nha em. Số 3. 1 2, cái này giỏ ở đây đi. 1 2 nè, 3. Rồi mẫu số 3 em lên cho anh em cái này nè. $1993. Gục M giai đoạn gục M giai đoạn, nhưng mà vẫn thấy 93 mờ nha anh em nha. Vẫn thấy 93 M giai đoạn nha anh em. Tổng thể nguyên zin nha anh em, nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế gì hết luôn. Cái này anh em nhìn đã trong quá, xài rất là ít luôn đó nè, trong lòng chưa có xước này nè ha. Em báo đâu qua sử dụng đi, nhưng mà xài rất là ít. Cái này thì ít lắm, không bắt cái cục phải chắc. Rồi chủ đề gì em không biết ha. Quên coi tình trạng nữa, tình trạng đẹp nha anh em. Nói chung cây này lấy như là lai niêu vậy đó anh em, nó gần như là lai niêu, đẹp lắm, nó không cắn mớp gì hết, cái rơm còn rất là đẹp. Vỏ nó xài, vỏ ruột xài rất ít. Ui, lông gì không vậy ta? Ba cái số 3. $650 nha anh em, $650. Số 3. Rồi tiếp tục đến số 4. Cái này là chủ đề chim nha. Chủ đề cú mèo nha anh em, cú mèo đậu trên cây nè, Zippo full nắp 0348 ha. Cái này đẹp quá, màu bạc nha anh em, 1999, tình trạng đẹp, không cắn mớp. Tình trạng là nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế gì hết nha anh em, nguyên zin chưa sửa chữa thay thế gì hết. Cái này đẹp lắm, 1999, vỏ cục trùng 1999, cục cắt đẹp nha anh em, cục đẹp, vỏ đẹp. Ồ, cái vỏ anh em thấy ở trong kìa, hào quang rực rỡ ở trong anh em, ở trong gì thôi chứ đúng không anh em, rất đẹp luôn. 1999 ha. Rồi cái này zin từ A tới Z nha anh em, đẹp, không cắn không móp, đẹp từ trong ra ngoài, từ vỏ tới ruột ha. Chủ đề hiếm nha anh em, chủ đề một cây con cú mèo đậu trên một nhánh cây đó, chủ đề Zippo.
ở phía bên trên là có chữ Zippo. Rồi cái này rất đẹp, anh em chốt không đá đồng tiền bắt gạo lắm anh em. Thầy với anh em luôn, cầm ở ngoài rất đẹp. Mẫu số 4. Để cho anh em 700 thôi. Mẫu số 5. Mẫu số 5 em có một cây chủ đề về hình như là quân sự anh em ơi. Chủ đề quân sự nha anh em. Cái này là một cái biểu tượng của một cái lính gì nè, em quên mất tiêu. Hổm cây trước em có giới thiệu rồi mà em quên rồi. Cái này không biết khắc ăn mòn đổ sơn hay là sơn đây. Chắc em nghĩ là nó khắc ăn mòn nhẹ rồi ịn sơn lên á. Rồi nó bằng phẳng lắm anh em, chứ không phải là nó nhô đâu. Ở trên thì ở trên nó khắc ăn mòn đổ sơn, chủ đề gì quân sự nha anh em. Cái này 597. Hoài sử dụng. Này dính ố nè, nó bị ố nè chứ không phải là gì đâu nha. Ruột của anh em đẹp lắm. Anh em thấy ruột không? Ruột rất đẹp luôn. Em làm ruột không có chày. Chày em xử lý cho anh em về anh em bỏ tủ anh em trưng nó ok không. Giờ anh em tự làm đâu được đâu. Cái này phải em làm mới được. Anh em về tự làm không được. Đây phải có máy nữa nè. Anh em nào có máy thì làm được à. Có máy motor á. Còn không có máy là không được. Xử lý cái này không được. Thôi đây thôi em bỏ một chút thời gian em làm cho anh em luôn cho nó rồi. Rồi. Cái này không cắn mớp nha anh em, đẹp từ trong ra ngoài. 197. Mẫu số 5 nè. 680 nha anh em, 680. Rồi một số em lên cho anh em cây này đi. Cây này thì 1991. Cục mờ giai đoạn. Lưỡi gài chưa bắt gốc. Phía vỏ bên ngoài nó rất là đẹp nha anh em. Cây này như cây laniu vậy đó. Đẹp lắm. Góc cạnh ok nè. Không cắn móc, chủ đề gì em không biết á. Rồi tổng thể nguyên zin nha anh em. Loại xéo đẹp thì nó giá nó cao cũng nha anh em. Mẫu số 6 800.
Rồi mẫu số 7 anh em nào đây 2 cây. Cây này thì gục 1,92 nè, em thấy là 1,92 nè, vỏ 1,91, gục 1,92 ha. Cây này vỏ rất là đẹp, gục cũng còn rất là đẹp luôn. Tình trạng zin hết nha nè. Rồi cây này thì cũng rất là đẹp luôn, không có cắn mớp gì hết anh em ơi. Chày nhẹ chỗ này cái nè, nè đấy xíu rồi. Ngoài ra lỡ rất là ok này nè. Số 7. Có chủ đề thì 800, còn không có chủ đề thì 700. Còn nếu như mà có cắn mớp thì nó thì dưới 700 đó. Còn hàng mà lòi xéo mà dưới 600 á, dưới 650, dưới 600 á là hàng đó là dạng như hàng lòi, cũng là lòi xéo nhưng mà nó có cái gì nó mới ghẻ. Dạng như cắn mớp mạnh hay nó xấu, chứ nếu mà hàng lòi xéo đẹp thì nó rất là cao tiền như nè. Đây em có một cây mạ bạc 1466, chủ đề Zippo, đảo quân sự Hawaii như nè, đảo quân sự Hawaii. Trên dòng mạ bạc em chưa vệ sinh xì ba đánh bóng gì hết. Nếu như mà vệ sinh xì ba thì nó sẽ như cái cây này đây, nó sẽ như cái cây này, nó không khác gì hết luôn. Còn để vậy á thì nó cổ nhưng mà nó nhìn nó chày nhưng mà quýnh máy quýnh ngang cái là nó hết à. Ghi dòng màu bạc nó như vậy á. Rồi đây là nước cái nè. Rồi V này anh em, V nha, VXX ơi, VII là 91. Rồi vỏ gục trùng 91 luôn. Gục em làm nè, em làm nè anh em, rất đẹp vậy nè. Số 8 giao lưu với anh em tám trăm vậy nè, nó ngang với cái này. Cái này có bị phôi lúc đồng nhẹ nè đó, nhưng mà được cái là nó chủ tiền nó đắt tiền hơn nè, nó cũng cùng đó, cùng là loại xéo luôn đó. Nhưng mà cái chủ đề này cái trôi đắp nổi quân sự này nó sẽ đắt tiền hơn chủ đề này, nhưng mà tình trạng cái cây này á, nó lại không bằng như cây này, bù qua sớt lại hai cái này bằng nhau, anh em hiểu không? Chứ không phải là cái này đẹp cũng 800, cái này sau của nó là quân sự thì cũng 800, nó cũng phân theo nhiều loại giá lắm anh em. Chủ đề nó đã đắt tiền nè, chủ đề nó mắc tiền hơn là chủ đề này, nhưng mà ngược lại cái tình trạng của cái này nó không bằng cái này nó, thì bù qua sức lợi thì 800 bằng nhau. Rồi em lên cho anh em Camel nha anh em. Camel chu niên 1991, tình trạng có cắn nhẹ ở đây,
với lại ở đây nè, hồi nãy mình thấy ở đây nè, nhẹ thôi, xíu thôi. Rồi cái này đồng zin nha anh em, đồng zin 3291 rất đẹp nha anh em. Rồi guộc mờ dây đoạn nha anh em. Đây tháng E đây, năm không có nha anh em, mờ dây đoạn. Rồi em cho anh em coi trong đồng zin nha anh em, tổng thể nguyên zin nha. Em cầm cái hồ tay em nó bị ố nè. Đồng zin nha anh em chứ không phải đồng xả đâu nha. Đồng zin á, tình trạng zin hết. Lời lối cứng cáp nè, âm hay nè, bánh bén, tình trạng zin hết nha anh em. Có 2 chỗ cắn nãy mới giới thiệu cho anh em đó nha. Đây là chủ đề camel, đồng zin chủ đề camel 1932 1991. Giao lưu với anh em cái này là mẫu số 9. Giao lưu này 1,2 triệu nha. Đây em có 2 cái vỏ nè, 2 vỏ. Cái này thì 89 nha anh em, có cắn dăm nha. Nói chung anh em nhìn tự anh em cảm nhận được cái vẻ đẹp của nó nha anh em. Nói chung cây này qua sử dụng thì nó có cắn là chuyện rất là bình thường nha, nhưng mà trách nhiệm của em là phải mô tả kỹ cho anh em để anh em nhận hàng đúng mô tả. Còn cái chuyện mà đẹp hay xấu thì em đưa vỏ đây, anh em tự nhìn tự cảm nhận giúp em ha. Đó, có cắn. Là em đóng cho anh em rồi. Một cái vỏ nha anh em. Vỏ mẫu số 10 đi. Giao lưu với anh em vỏ này là $350. Còn cái vỏ này nè, cái vỏ này có anh khách anh chốt rồi mà anh có việc anh không lấy á, xong rồi em cũng có nhắn cho một cái ông chú hình như là chưa có giao lưu với em lần nào hết, thì chú kêu để cho chú, mà em gửi số tài khoản chú ok, mà tới đây là 4 ngày rồi chú chưa thấy chú chuyển khoản. Chú ok cái là mà 4 ngày chưa thấy chú chuyển khoản, em lên em bán luôn. Em cũng có nhắn là con xin phép chú con bán cái vỏ, chú cũng không trả lời luôn, chắc cũng không giao lưu với chú thêm một lần nào nữa đâu. Thì em bán cái vỏ lại nha anh em. Bộ hỏng anh em nào chốt thì chốt lại giúp em nha. 3 la mã nha anh em. Tình trạng có xương chỗ này nè, anh em nhìn này kỹ nha. Đó. Ngoài ra cái vỏ rất là ok đẹp nha anh em. Nè. Bộ hỏng rất là nhiều anh em chốt cái vỏ này. Cái này thì em chưa có canh lời lại nha anh em. Để anh em chốt đi em canh lời lại cho. Em đóng cốt lại cho. Rồi vỏ này em cũng bán 400. 11. Rồi em có cái vỏ gõ búa nha anh em. Gõ búa đồng zin nha, 1989. Vỏ này rất đẹp nha anh em.
gõ búa nè, em thấy ha. Góc cạnh ông thấy ok nè. Đó, lời em đóng cho anh em hết trơn rồi. Giờ em phân tích cho anh em dễ hiểu để em bán cái vỏ này ha. Ví dụ như cây này nó có một cái ruột là ruột 89, bỏ vô thì nó là nguyên cây thì em sẽ bán 1 triệu. Thì cây này em sẽ 1 triệu tại vì nó là đồng zin chứ không phải đồng xả nha em. Đồng xả thì chỉ có 500-700 ngàn thôi, có 600 mấy 700 ngàn thôi. Còn đồng zin nó khác nha em. Đồng zin gõ búa hai mặt, gõ búa hoa văn 2 mặt, chủ đề Zippo 1989, tình trạng không cắn mốc thì giá nó rất là cao. Đó, nếu mà có ruột thì em sẽ bán là 1 triệu, không có ruột trừ ra 300 còn 700, nhưng mà cái này em bán cho anh em 650 thôi cái vỏ. Nó ok cho anh em. Vỏ bà rát anh em về có ruột bỏ vô ha. Đây, 650 nè. Anh em có một cái gọi là một cái nhận định gọi là ví dụ như cái này nếu mà có cái ruột không bán 1 triệu vẫn bán được, nhưng mà riêng về bán cái vỏ không, ô vỏ này 650 mắc, có tại vì cái ruột nó có 300 mấy à anh em, đúng không? Cái ruột nó có 300 mấy 400 ngàn à. Đó thì chỉ chi ra thì cái vỏ nó 600 mấy rồi, quan trọng là cái vỏ nó mắc hơn cái ruột thôi. Cái ruột là ruột chững của nó rồi, nó có giá chững riêng rồi. Đó, anh em thấy hợp lý thì anh em lụm ha anh em. Anh em có 3 cái vỏ nè. Đó, giá tiền khác nhau, anh em thấy vỏ nào hợp với mình thì anh em chốt ha, ủng hộ em, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi em xin xuống clip ha, hẹn anh em ở clip tiếp theo nha anh em. Chúc anh em có một ngày nghỉ lễ 2 tháng 9 gần là rực rỡ nha anh em, sảng khoái bằng bạn bè và người thân ha. Rồi bye bye anh em.